Rồi, xin chào mọi người. Từ series này chúng ta sẽ bước qua tìm hiểu về cloud của Google. Sau khi chúng ta đã biết được cơ bản về của AWS rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu về Google Cloud Platform ha, GCP, để mình so sánh hai dịch vụ nó coi nó có ưu điểm khác và khuyết điểm, nó có cái chỗ nào nó ưu điểm hơn của nhau không ha. Rồi, thì cái bài lab đầu tiên chúng ta sẽ tạo cái tài khoản GCP free. Thì Google nó sẽ cho chúng ta khoảng 300 credit và 90 ngày để mình học hay mình làm lab. Rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ tiến hành, chúng ta sẽ làm cái bài đầu tiên là đăng ký tài khoản, và sau đó mình sẽ tìm hiểu một vài cái cơ bản ha trước, ví dụ như building, rồi project là gì ha, region với lại zone. Rồi mình tạo một cái project đầu tiên và chúng ta sẽ bật một cái building alert là nếu mà quá $1 ha, giống như cái bài lab bên AWS. Ok. Rồi, trước tiên chúng ta sẽ hình dung một cái Google Cloud nó quản lý như thế nào ha. Thì Cloud nó sẽ có một cái org. Nếu như chúng ta là doanh nghiệp thì chúng ta mua một cái tài khoản business thì nó sẽ có một cái org ha, gắn tới với một domain của chúng ta. Và chúng ta sẽ có cái folder, chúng ta có thể tạo ra nhiều folder. Folder thực chất là nó gom nhiều cái project lại với nhau, chung như một cái folder, nó vậy thôi, giống như một cái thư mục thôi, chứa nhiều cái project đó. Rồi trong cái project thì chúng ta sẽ có những tài nguyên đó. Ví dụ như chúng ta sẽ có máy ảo nè, chúng ta sẽ có những dịch vụ về BBC đó, nó y chang như là bên AWS ha. Đó là các dịch vụ, các tài nguyên nó sẽ nằm trong cái project đó. Còn nếu chúng ta đăng ký tài khoản miễn phí bằng một cái Gmail cá nhân thì chúng ta sẽ không có cái org này ha, chúng ta cũng sẽ không tạo được cái folder. Chúng ta chỉ có thể create project đơn lẻ thôi. Ví dụ mình tạo một project, trong project đó mình tạo máy ảo, mình tạo những cái dịch vụ trong đó. Project là đơn vị quản lý tài nguyên ha. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành chúng ta tạo cái tài khoản Google Cloud. Mấy bạn chỉ cập vô cái trang này ha, rất là đơn giản thôi. Chúng ta sử dụng Gmail cá nhân của chúng ta để chúng ta đăng ký thôi, rất là nhanh. Mình bấm vào Start Free ha. Rồi chúng ta điền cái địa chỉ email cá nhân này nọ vô. Cái này thì mình đã đăng ký rồi thì mình không nói lại ha, mấy bạn có đăng ký tới cái bước đó. Rồi khi mà đăng ký thành công thì nó sẽ cho chúng ta 300 đô credit và 90 ngày. Khi trial kết thúc thì nó sẽ không trừ tiền, trừ khi chúng ta nâng cấp cái tài khoản chúng ta lên dạng subscription gì đó. Nó giống như Amazon chỗ này ha. Chúng ta sẽ tạo tài khoản. Sau khi tạo xong thì nó sẽ cho chúng ta cái màn hình này ha. Chúng ta sẽ điền cái thẻ thanh toán quốc tế của chúng ta vô cho nó xác nhận. Rồi nó một đặc điểm hay hơn của AWS là nó sẽ cho chúng ta một cái máy ảo VM miễn phí hoàn toàn ha, gọi là always free. Để chúng ta có thể sau này chúng ta có thể dùng máy này làm basic chẳng hạn vậy ha. Rồi khi mà chúng ta tạo cái tài khoản thành công và login thì chúng ta sẽ vô cái trang giao diện như thế này ha. Cái dạng như thế này để tạo một cái project đầu tiên. Cái project mà mặc định đầu tiên nó tạo chúng ta là my first project ha. Chúng ta có thể sử dụng nó rồi tạo những máy ảo trong đó, hoặc là chúng ta có thể tạo mới rồi một cái project mới chúng ta. Project là nơi nó quản lý những tài nguyên như PCB, VM, storage ha. Rồi nếu mà so sánh về region với zone giữa Google Platform với lại Amazon thì nó cũng na ná nhau ha. Thì ví dụ Singapore thì nó sẽ có những cái AZ, ví dụ ABC, đại khái vậy ha.
Rồi bây giờ chúng ta thử tạo một cái dự án mới. Rồi đây mới là cái màn hình đầu tiên ha, khi mình tạo tài khoản thành công. Thì đây mình sẽ create cái project mới cho mình ha. Rồi mình bấm vô đây. Rồi thì mình chọn no off nè. Rồi mình đang no off rồi. Ok, mình new. Rồi ở đây nó sẽ cho mình đâu đó khoảng tài khoản free thì nó sẽ cho mình đâu đó khoảng 30 cái project đó. Và mỗi lần mình xóa một cái project đó thì nó sẽ mất 30 ngày. Nó giống cũng như là nó bỏ trong thùng rác đó. Mà 30 ngày sau thì nó mới giải phóng một cái quota đó cho mình ha. Nghĩa là nếu mình tạo một cái project sau đó mình xóa đi thì coi như là mình tạm thời bị mất một cái quota cho cái project đó trong vòng 30 ngày, và mình không có cái cách nào đó để mình mình xóa luôn cái project ở trong cái thùng rác ha. Đó. Thì coi như là tài khoản free thì mình sẽ chấp nhận cái này. Đó. Thì cái project là gì? Giống như mình nói thì cái project là nó chứa những tài nguyên. Đó. Thì nó hơi khác cái Amazon đó. Thì Amazon thì nó không có quản lý theo project, thành ra mỗi khi mà cái bài lab mình làm xong á, mình phải kiếm từng cái tài nguyên mình đã tạo, và mình phải manual mình xóa thủ công nó đi. Thì ở bên Cloud á thì nó lại cho mình một cái project, mình có thể tạo project xong đó mình sẽ tạo những tài nguyên trong đó. Thì ví dụ mình chỉ cần lab xong mà mình xóa cái project đi là tự động là nó sẽ xóa tất cả các tài nguyên nó đã có trong đó, thay vì mình phải mất công mình manual mình kiếm từng cái để mình xóa. Thì đây là cái ưu điểm, nhưng mà bù lại thì cái tài khoản free nó chỉ cho mình 30 cái project thôi. Thành ra có những cái bài lab thì ví dụ nó quá nhiều tài nguyên đi, nó quá phức tạp thì mình chấp nhận mình sẽ xóa cái project đó ha, và bài chấp nhận mình tạm thời mình mất một cái quota trong vòng 30 ngày. Còn đối với những cái bài lab mà nó nhỏ nhỏ thì mình sẽ không xóa cái project, mình sẽ xóa manual những cái tài nguyên có trong đó ha, để mình tiết kiệm cái quota này cho cái series lab về Google Cloud Platform ha. Rồi ok, bây giờ mình sẽ tạo cái project đầu tiên ha. Bây giờ mình tạo lab 1 project, lab project đi. Rồi thì do mình đăng ký cái tài khoản cá nhân thì mình sẽ không có ọt ha, còn ở đây mình có cái ọt riêng của mình đó. Mà còn các bạn sẽ là no ọt ha. Đó. Rồi ok, mình sẽ create. Đó. Ví dụ mình có những cái bài lab trước đó mình làm, mình test thử ha. Đó. Rồi mình chọn vô cái lab project mình mới tạo ra ha. Rồi nó đã nhảy qua cái lab project của mình ra, mình đã thấy ở đây, Đó. Rồi vừa rồi mình xài thử hết cũng 3.000 đồng, 4.000 ha. Đó. Rồi ok, rồi tiếp theo rồi mình đã chuyển qua project mới tạo ha. Rồi mình sẽ tiến hành mình kiểm tra cái building, coi cái building nó có gắn vô trong cái project này không ha. Nếu mà nó gắn vô thì mình mới tạo những tài nguyên trong đây được, còn nếu nó chưa gắn thì coi như là mình không tạo được tài nguyên. Đó là lý do mình phải enable cái building này lên ha. Đó. Building đó, manage building account đó. Rồi building rồi mình sẽ kiếm tới dòng đây, manage building account đây ha. Rồi mình refresh cái.
đã thấy những cái dự án link vô cái view account của mình. Đó, mình thấy cái lab project nè. Đó. Rồi coi như mình đã enable rồi ha. Đó, học định đã enable cho mình rồi. Rồi mình không cần enable nữa ha. Ok, xong. Rồi tiếp theo mình cần sẽ enable những cái API ha. Đó, ví dụ mình muốn tạo một cái máy VM thì mình phải enable cái dịch vụ máy ảo lên ha. Đó, mình có thể enable trước ở đây, hoặc là khi mình tạo cái máy ảo thì nó sẽ cũng nhắc mình enable lên ha. Thì giả sử đây mình đã enable trước thì mình sẽ vô cái API service library, mình sẽ tìm nó, mình enable lên. Đó. Rồi API service, đó, vô library. Đó. Đó, đây là những dịch vụ mà Google nó cung cấp cho mình ha. Bây giờ mình có thể tìm chữ compute. Đó, đây Engine API, đó này nó liên quan tới cái tài nguyên tạo cái máy ảo ha. Đó, thì mình có thể đọc đây nè, cái tài nguyên này dùng để create và run cái virtual machine on Google Cloud Platform ha. Đó. Đó, thì mình sẽ cần phải enable ở đây. Đó. Ví dụ ở đây mình không enable thì khi mà mình tạo cái máy ảo, ví dụ khi mình cần tạo cái máy ảo, đó, ví dụ mình vô dịch vụ tạo máy ảo nè. Đó. Mình vô virtual, đó. Ví dụ mình vô dịch vụ tạo máy ảo thì khi đi ở đây mình launch một cái máy ảo lên thì nó có bắt buộc mình enable ha. Đó, thì mình có thể enable trước, hoặc là khi tạo máy ảo mình enable cũng được ha. Rồi enable lên. Rồi trong khi đợi enable thì mình có thể enable thêm những cái storage hoặc là cloud run. Dịch vụ cloud run, dịch vụ cloud run là giống như là thằng Fargate ở bên Amazon ha, dịch vụ mà serverless đó, serverless đó, dùng để chạy cái container đó. Sau này mình học về K8S thì mình sẽ sử dụng nó. Rồi ok, rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra coi nó enable chưa ha. Mình refresh lại, cái thằng này nó hơi bị lắc lắc. Enable lại ha. Rồi cứ để nó chạy đi. Đây enable thành công, noti nó báo nè. Rồi đã thành công rồi ha. Cái màn hơi chậm chút xíu. Rồi ok, và bây giờ mình sẽ tìm hiểu tới Cloud Shell. Cloud Shell là giống như một cái máy ảo thằng Google nó cấp cho mình ha. Đó, để mình sử dụng mỗi lần mình update lên thì nó sẽ tạo một cái máy ảo mới để mình có thể sử dụng những câu lệnh giống như mà mình cài cái iOS command line ở trên cái máy tính của mình. Thì bên thằng Google Cloud Platform nó cũng có một cái command line giống vậy ha, mình có thể cài trên máy tính hoặc là mình update trực tiếp ở trên cái cloud của nó. Đó. Thì Amazon nó cũng có cái gọi là Cloud Shell của nó luôn ha, nó y chang thôi. Đó. Đó, giờ mình update lên. Đó. Thì đây nó sẽ tạo ra một cái máy ảo. Đó. Authorize lên này. Đó. Đó, và nó sẽ kết nối sẵn vô cái project của mình luôn ha. Đó. Kết nối sẵn vô nè. Rồi ví dụ mình muốn kiểm tra cái recent list ha. Đó. Ví dụ vậy. Đó, thì Google Cloud thì nó sẽ có những cái region giống vậy ha. Đó. Đó. Rồi join list. Đó. Đó, giống những cái AZ ở bên AWS ha. Đó. Rồi
Ví dụ mình có thể rep, dùng lệnh rep để mình lọc lại danh sách mà ở châu Á. Ví dụ thử luôn ha. Ở châu Á thì nó có gì nè, đó. Cũng có ở Singapore luôn, giống như thằng Amazon ha. Rồi hoặc là khi mình create máy VM thì mình có thể tạo ha, mình có thể chọn cái khu vực. Ví dụ nè, khi mình create rồi mình qua cái đóng đi ha. Rồi đây, ví dụ đây mình create VM, mình qua view nè. Đó, khi mình create một cái máy ảo ha, rồi create instance nè. Đó, thì lúc này nó sẽ cho mình chọn ha, chọn cái region nào và cái zone nào ha. Ví dụ mình buông ra, mình chọn Asia Pacific, châu Á ha. Đó thì mình sẽ có như Singapore này y chang này ha. Đó, ví dụ đây. Rồi thì Singapore này có bao nhiêu AZ, nó cũng có 3 cái này ha. Đó, y chang ha. Đó. Rồi tiếp theo, rồi thì những bài lab của chúng ta thì mình sẽ chọn Singapore ha cho nó gần ha, nó là cái cửa ra của quốc tế của mình, thành ra cái độ trễ của nó sẽ rất là giảm rất là nhiều ha, gần như là đi trong nước vậy ha, nó sẽ đỡ hơn. Mình không nên chọn ở Mỹ hay là ở đâu đó. Rồi bây giờ mình sẽ tạo thử một cái billing alert ha, khi chi phí vượt quá $1. Đó. Rồi mình sẽ vô billing budget and alert. Rồi mình sẽ bấm vô cái menu này, billing. Đây, ở đây, ok, budget and alert. Rồi mình sẽ create một cái budget ha. Mình đặt tên. Đó. Thì ở đây mình đã tạo sẵn rồi nè. Ví dụ mình tạo thêm một cái nữa, create budget ha. Rồi mình đặt tên gì đó đi, ví dụ mình đặt đại đi ha, để lát nữa mình xóa ha, còn mấy bạn sử dụng luôn. Rồi mình chọn là monthly ha. Rồi đó. Rồi mình sẽ chọn cái project của mình. Đó, mình chọn cái lab project của mình ha. Đó. Rồi tất cả các dịch vụ của nó luôn. Đó. Rồi. Đó, ví dụ vậy ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình qua cái amount next nè, mình đừng finish nha. Đó, để mình qua cái bước thứ hai. Đó. Rồi bấm này. Rồi bây giờ mình muốn nó là $1 là bao nhiêu? 30.000 đúng không? Ví dụ cho là 30.000 đi. Rồi next tiếp. Rồi ở đây nó sẽ cho mình 3 cái threshold ha. Đó, một cái là khi đạt 50% 15.000 thì nó sẽ gửi mail nó báo cho mình ha. Ở trong đây thì nó có actual và forecast ha. Thì forecast là gì? Forecast là nó dự đoán thôi. Ví dụ nó dự đoán là mình đạt tới cái mức này nó sẽ gửi mail. Còn actual nghĩa là hiển nhiên ha. Đó. Còn cái kia là máy nó dự đoán. Đó, ví dụ mình sẽ có 3 cái mức cảnh báo. Đó, khi đạt 50-90% mình có thể bỏ đi ha. Ví dụ mình chỉ muốn là khi nào đạt 30.000 thì gửi mail thôi, còn mấy linh tinh nhỏ nhỏ này thì không cần, không quan tâm. Đó, ví dụ vậy. Rồi mình chọn 100% thôi ha, 30.000. Rồi mình muốn nó gửi email thì mình email alert ha. Đó. Rồi mình finish thôi thì là coi như xong. Đó, finish. Đó.
coi như xong ha. Đó. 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 Ví dụ vậy ha. Đó. Ok, đây mình giải thích ha. Đó. Actual là cái chi phí thực tế phát sinh, forecast là các báo khi Google dự đoán ha, dự đoán ha. Rồi. Đó. Thì cái này nó sẽ giữ cho mình 30 ngày, nhưng mà đồng thời nó sẽ chiếm cái quota của cái dự án đó, là mình bị mất một cái quota. Nó sẽ cấp cho mình đâu đó khoảng 30 ha, tài khoản free là 30. Đó, coi như mình sẽ bị mất trong 30 ngày một cái quota. Đó. Rồi, ok. Bây giờ mình sẽ tiếp tục qua cái bài kế tiếp, là mình sẽ tìm hiểu về Cloud Shell và Google Command Line ha. Thì cái này nó giống như là AWS Command Line. Ok. Rồi, Cloud Shell là gì? Cloud Shell thì nãy mình cũng nói sơ rồi ha. Thì nó là một cái máy ảo nó có sẵn, và nó đã cài sẵn những cái dịch vụ câu lệnh cho nó ha. Ví dụ có những câu lệnh liên quan tới Google Cloud, đó, kubectl liên quan tới K8s ha, những lệnh Git liên quan tới mình GitHub, GitLab gì đó. Rồi nó có những câu lệnh về Terraform luôn ha, câu lệnh về Docker, nó cài sẵn cái Python, những cái đấy là những cái phần mềm soạn thảo như Vim, Nano ha, đó nó có sẵn những cái app trên đó để mình tiện sử dụng. Đấy. Và nó sẽ cho mình là 5 GB, 5 GB trong cái home folder của mình ha, có 5 GB để mình xài tạm. Rồi Cloud Shell thì nó không bị tính phí ha. Đó. Và khi mình tắt Cloud Shell đi thì bật lại là cái như là refresh lại một cái máy ảo mới. Đó. Đó. Rồi để mà mình kết nối cái máy VM đó vô cái dự án của mình thì mình sẽ cần những câu lệnh này. Nó giống như bên Amazon Command Line. Đó. Mình cần phải configure trước đó, để mình điền nha cái cái zone là cái region của mình vô. Đó. Thì ở bên cái Google nó thêm cái project nữa, thì mình phải config, mình set luôn cái project cho nó ha. Đó, ví dụ vậy. Rồi Cloud Shell nó sẽ lưu cái cấu hình trong thư mục config, nên khi mở lại phiên mới, các thiết lập như project nó thường vẫn được giữ. Đó, nó sẽ cấp cho mình một cái máy ảo này ha. Đó, khi mình tắt mở lại thì nó tạo mới lại, nhưng mà nó vẫn giữ cái cấu hình liên quan tới những câu lệnh này của mình. Đó. Rồi mình có thể dùng Cloud Shell để mình tạo cái máy ảo ha. Đó. Rồi mình có thể sử dụng lệnh này để mình list những cái project mình đã tạo ha. Ví dụ ha. Ok, rồi mình làm luôn. Rồi mình bật lên. Rồi bây giờ mình giả sử mình list ra ha. Đó, cái này là cái hồi nãy mình mới tạo nè. Còn cái My First Project là cái mặc định Google nó tạo cho mình cái đầu tiên. Khi mình đăng ký tài khoản thành công thì nó sẽ tạo cho mình cái này. Còn cái này là cái của mình mới chỉ tạo ha. Đó. Đó. Ví dụ như mình muốn chuyển qua cái project My First Project đi. Rồi thì mình phải cần lấy cái ID. Rồi ví dụ mình chuyển ha, ví dụ mình chuyển. Rồi mình sử dụng này mình chuyển nè, chuyển cái project. Rồi ví dụ mình thử chuyển qua cái My First của mình ha. Đó, mình lấy project ID ha, chứ không mình lấy cái name này ha, mình lấy project ID nè. Rồi
Đó, nó đã chuyển qua cho mình rồi ha, nó không còn là cái này nữa. Đó. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ chuyển lại cái cũ của mình ha. Rồi ok, mình có thể nhấn tab ha. Đó, cho nó chọn cho mình, nó guess cho mình, nó chọn cho mình ha. Rồi bây giờ mình chuyển qua đây. Rồi tiếp theo mình sẽ set cái region. Ví dụ mình chọn cái này, dạ. Giờ mình chọn cái zone. Rồi mình chọn cái zone ha, mình chọn của Singapore đi. Rồi bỏ lỗi gì đây? Rồi mình có thể bỏ qua cái lỗi này ha, quan trọng cái câu cuối cùng. Nó updated là ok ha. Rồi bây giờ mình sẽ chuyển vào cái zone này ha. Rồi update. Rồi mình có thể sử dụng lệnh này để xem cái configure của mình. Mình list ra coi mình đúng không ha. Đó. Rồi region mình đã chọn nè, 1A nè ha. Đó. Rồi đây email của mình ha. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái VM đầu tiên. Cái VM đó nó sẽ nằm ở trong cái zone này, thuộc cái region này ha. Đó. Rồi mình tạo VM bằng cách là dùng lệnh này create VM 01 ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ tạo thử nếu nó báo lỗi thì do cái khu vực này nó bị hết tài nguyên của cái máy ảo standard này ha. Đó. Rồi tạo thử rồi nó có báo lỗi không ha, còn hôm bữa mình tạo rồi nó bị báo lỗi. Đó. Bây giờ mình tạo thử nè. Mình clear này nha, clear đi, chấm. Ok. Rồi, mình tạo thử ha. Rồi nếu báo lỗi thì mình sẽ chuyển qua cái zone khác ha. Đó. Rồi chút. Rồi. Đó, nó báo lỗi y chang giống hôm bữa mình nè. Đó. Đây nó có nói nè, đó, cái standard này nè không có available ở trong cái zone 1A này ha. Bạn có thể request again với một cái different VM hardware. Đó. Hoặc là mình sẽ chọn qua một cái AZ khác mà nó có available cái này ha. Rồi ví dụ mình sẽ dùng lệnh này để mình grab thử coi nó có những cái zone gì ha. Rồi nó có A, B, C, mình đang ở A thì mình thử mình chuyển qua B thử ha. Rồi mình chuyển qua B. Rồi nó update được rồi nè. Ok. Rồi bây giờ mình tạo lại ha VM thử có được không ha. Đó, nó tạo xong cái VM cho mình.
Đó, đây là thông tin của cái VM của mình. Đó. Tên cái VM là do đã mình đặt nè, nó đang nằm ở 1B đúng nè. Đó. Đó, cái này cái loại máy ảo nè, standard nè. Đó. Đây là cái IP, IP private, đây bên trong lớp 10 nè, IP internet nè, 4 bit IP. Đó, 31.21 nè ha. Đó. Đó. Và bây giờ mình bình thử ha. Đó, mình đã bình tới được cái máy VM của mình tạo ra thành công nè. Đó. Rồi, mình có thể quay lại cái VM này, mình xem ha. Có thêm cái tab nữa đi. Rồi sẽ vô cái computer VM instance ha. Mình sẽ thấy một cái máy ảo nó tạo ra. Đó, máy ảo VM tab 01 của mình nè. Đó. Đó, đúng ha. Đó. Rồi mình muốn SH vô máy đó thì mình có thể chọn SH ở đây trực tiếp, hoặc là mình có thể SH ở đây. Đó, có hai cách. Bây giờ mình bấm ở đây mình SH cũng được ha, mình open in browser nè, vẫn được ha, hoặc là mình sử dụng cái cửa sổ này. Rồi để SH vào VM thì mình sẽ dùng lệnh này ha. Còn nếu mình sử dụng cái câu lệnh mình hay sử dụng đó là SSH đó. Rồi a cộng IP chứ, rồi username, ví dụ bên Amazon là EC2 gạch user rồi a cộng cái IP đúng không, thì ví dụ ở đây SSH rồi mình gõ cái IP này vô ha. Đó thì nó sẽ báo lỗi ha, tại vì mình không có cái key. Đó. Mình không có cái key. Mình nhớ là ở bên Amazon khi mình tạo máy ảo thì mình phải tạo một cái key pair đúng không, thì ở cái bước này nè, đó, khi mà tạo máy ảo nó không có cho mình tạo cái key pair, thì mình không thể câu lệnh sử dụng SH này ha, mà mình phải sử dụng câu lệnh này trước. Sau khi SH vô trong đó rồi mình sẽ create cái key, hoặc là khi mà mình dùng câu lệnh mình tạo máy ảo mình phải thêm những cái param vô để tạo cái key ha. Đó. Rồi, ví dụ đây mình sẽ sử dụng câu lệnh này, mình SH vô trước nè. Đó. Lúc này nó sẽ update cái key vô trong cái máy ảo luôn ha. Đó. Nó sẽ xác nhận cho mình luôn. Đó. Rồi mình đã ở trong cái máy ảo rồi nè. Đó. Máy ảo là 01 nè, IP red. Đó, mình đã thấy nè cái IP private của mình nè, 10.148.0.2 nè. Đó, y chang nè. Đó, mình đã SH thành công vô ha. Đó. Rồi máy ảo này là nó có được gắn vô internet rồi ha, nó đã có internet rồi, thành ra mình mới SH được vô đó. Mình thấy bên Google thử nè. Ok. Rồi để thoát thì mình exit thôi, nó sẽ quay lại Cloud Shell cho mình. Đó. Hoặc là mình có thể SH ở bên cửa sổ này, mình bấm vô đây, mình chọn Open in Browser Window. Đó. Đó, nó đang transfer cái key vô trong cái máy ảo này ha. Authorize. Đó. Đó, mình đã vô lại máy ảo nè. Đó. Ok ha. Rồi để stop máy ảo thì mình có thể sử dụng lệnh này ha, stop nó. Quay lại Cloud Shell nè, stop nó nè. Rồi, đang stop ha. Ok, stop xong rồi. Mình refresh này. Rồi, đó, startup nó chuyển qua stop rồi ha. Stop it nè ha. Ok. Rồi. Rồi, mình qua lệnh này để mình kiểm tra các instance, các máy ảo.
Nó sẽ show ra tất cả các máy ảo mình tạo ha. Đó, máy ảo status nè, terminate. Đó. Ok, rồi tiếp theo, rồi để xóa máy ảo thì mình sẽ sử dụng câu lệnh này ha, Google Cloud Instant. Đó, copy. Đó, thì mình xóa, dán vô. Rồi, yes. Rồi sau đó mình chạy cái instant list này ra lại. Đó. Trong hầu hết trường hợp bạn không cần tạo key pair như bên Amazon ha. Lần đầu SH Google sẽ tự động tạo SH key trên máy hoặc Cloud Shell gọi upload public key. Nhưng mà mình bắt buộc mình phải sử dụng câu lệnh Google SSH ha, chứ không phải Google. Đó. Google phải dùng câu lệnh này nè, Google Compute SSH, chứ mình không thể nào sử dụng câu lệnh SSH. Đó. Đó. Trừ khi là mình có cái key, mình tạo cái key xong rồi mình up lên thì mình mới sử dụng được cái câu lệnh SSH ha. Còn không là ban đầu mình sử dụng câu lệnh này. Mình lưu ý chỗ đó. Refresh. Rồi mất tiêu rồi ha. Rồi ví dụ mình cái muốn cái gọi là lệnh mình biến rõ, ví dụ mình thấy là định 80 ha, là instant list nè, chấm than 80. Rồi nó vẫn giống cái lệnh của Ubuntu thôi, không có gì hết. Rồi không item ha. Rồi ok, thì mình đã xóa xong. Rồi khi nó lưu ở trong này ha. Đó. Đây 4 cái file. Đó. Public key, no hot nè, đó y chang ha. Rồi. Rồi khi mình tạo VM thì nó sẽ cho mình cái external IP. Đó. Còn mình muốn tạo cái VM mà không có internet, đó, là giống như bên Amazon là mình muốn đặt nó ở trong cái private subnet, thì mình sẽ bỏ cái IP đi. Ở bên Google thì nó không có cái niệm là public subnet và private subnet ha. Đó. Cái tài nguyên mà nó có cái internet IP thì nó được gọi là, mình có tưởng tượng nó là được gọi là ở trong cái public subnet. Còn nếu mà không có cái IP external thì được xem là ở trong private subnet ha. Nếu mình so sánh với Amazon thì nó vậy. Còn Google thì nó không có phân biệt public và private. Rồi khác với AWS là mình sẽ không cần tạo cái security group, không cần tạo cái subnet, không cần tạo cái root table rồi internet gateway, rồi mình gắn internet gateway vô root table. Còn bên Google thì nó sẽ đơn giản hóa cho mình cái này ha, nó sẽ tự tạo cho mình. Đó, nó sẽ tự tạo cho mình cái này. Đó là khi nãy mình thấy mình tạo cái VM ra là nó có sẵn internet luôn, mình đâu cần tạo subnet, đâu cần tạo root table, mình đâu cần tạo internet gateway, đúng không? Rồi bây giờ mình sẽ nói về kiến trúc của Google chút xíu. Thì nãy mình nói là cái project nó sẽ chứa nhiều cái tài nguyên trong đó, ví dụ như là chứa tài nguyên PVC, chứa tài nguyên VM, PVC 1, PVC 2. Thì một cái project như vậy nó sẽ có nhiều tài nguyên trong đó, và mỗi một cái PVC ở trong cái tài nguyên này nè, nó sẽ có một cái bảng root table dùng chung cho cái PVC này. Thằng này nó cũng có một root table dùng chung cho cái này ha. Ví dụ như PVC này mình tạo một cái máy ảo ở trong PVC 1 thì nó sẽ có một root table, rồi mình có một mẫu ảo, cái máy ảo khác ở nằm trong cái PVC 1 này nữa, thì mình sẽ sử dụng chung cái table đó ha. Đó. Rồi nếu mà mình add một root table thì nó sẽ apply cho toàn bộ cái PVC. Đúng không? Vậy thì có một cái máy ảo trong đây, mình muốn cái đường routing đó chỉ apply đúng cho cái máy ảo thôi.
đó, thì mình sẽ sử dụng một cái gọi là network tắt ha. Đó, mình sẽ dùng cái tắt gọi là network tắt. Đó. Một lát nữa mình sẽ tìm hiểu về nó ha. Đó. Khi mình tạo những cái rule trong cái firewall thì mình sẽ mình sẽ dùng cái network tắt luôn. Thì ở đây thì cái thằng Google nó sẽ không có cái security group, nhưng mà nó sẽ có một cái firewall. Đó. Cái firewall đó là nó thay thế cho security group ha. Ở bên đây nó sẽ gọi là firewall chứ không phải là security group. Đó. Và cái firewall đó chúng ta sẽ sử dụng chung. Đó. Thành ra mình cũng phải sử dụng network tắt để mình tạo những cái rule apply riêng cho cái VM đó. Đại khái vậy ha. Đây, Google nó sẽ gọi là firewall rule. Đó. Rồi mình sẽ sử dụng cái network tắt. Bên kia là mình sẽ liên kết subnet nhá. Mình tạo cái table xong mình association cái subnet vô, thì bên đây mình chỉ sử dụng network tắt. Đó. Bên Amazon thì nó sẽ có thêm cái asset list ở bên ngoài. Đó. Còn với bên Google thì nó không có ha, nó không có cái đó, nó đơn giản, nó không có, nó chỉ có một cái lớp ở cái firewall rule viết trong cái project thôi. Đó. Rồi khi tạo một cái project mới thì nó sẽ tạo cho mình một cái default VPN ha. Đó, ví dụ hồi nãy mình tạo qua cái máy ảo đầu tiên thì cái máy ảo đó nó sẽ nằm trong cái default. Đó. Đó. Mình ghi cái VPC ha. Đó. VPC mình sạch đây ha. Đó. Đây nó sẽ tạo mình cái VPC default. Đó. Và nó có subnet trong đó ha, 42 subnet nè. Đó. Rồi và nó sẽ có một cái firewall rule mặc định. Đó. Thì cái mặc định đó là nó sẽ allow internal on board ha, allow SH là anywhere, allow remote desktop là board 389 cũng anywhere luôn ha. Nó sẽ cho phép pin đó cũng anywhere luôn. Đó. Thì khi mình tạo xong mình muốn giới hạn gì đó thì mình sẽ chỉnh lại cái firewall rule. Đó. Còn mặc định là nó coi như nó allow tất cả rồi. Đó. Đó là những cái này để mình có thể SH vô nè, những cái căn bản nè, để mình kiểm tra cái trạng thái của cái tài nguyên đó nó có đang sống hay không ha. Đó, ví dụ mình SH vô xong là mình sẽ chỉnh lại cái firewall rule, mình phải allow thêm HTTP, HTTPS gì đó ha. Rồi ở bên đây thì rồi còn phần mà cái này là phần inbound. Inbound, còn outbound là allow on ha, ra ngoài là on. Đó. Inbound là nó cho những này vô để mình khác vô nè. Đó. Mình kiểm tra trạng thái. Còn outbound là on, giống y chang bên Amazon ha. Đó. Amazon thì inbound mình phải vô mình tạo bọt SH là lõi nát này nọ ha. Rồi ở AWS public private là thuộc tính của subnet do root table quyết định. Còn ở Google Cloud thì là thuộc tính của VM. Đó, như nãy mình nói là VM có external thì xem như mình có tưởng tượng là xem như nó là thuộc public, còn nó không có external thì tưởng tượng nó là thuộc private gì thôi ha, đơn giản gì thôi. Đó là khác biệt quan trọng khi mình chuyển từ AWS sang Google Cloud Platform ha. Liên quan tới máy ảo thì đó là cái này là cái quan trọng. Rồi bây giờ mình sẽ cần cài cái Google Cloud SDK ở trên Windows ha. Thì cái này nó giống như AWS Command gì đó. Sau khi cài xong thì mình sẽ chứng thực nó tới cái tài khoản console Google Cloud của mình, rồi sau đó mình sẽ sử dụng những câu lệnh y chang như vậy thôi ha. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai là mình làm rồi ha, dùng Cloud Shell.
đó. Đó. Thì khi khi mà mình ghé thắt lần đầu tiên thì nó tạo cho mình cái mấy cái key đó, nãy mình thấy đó, mấy cái key đây nè, mấy cái này nè, đó là khi mà SH từ PC đó, mà không cài Cloud SDK á, thì mình có thể copy cặp key này về ha. Đó, đó đây nè, đó copy cặp key này về đó. Rồi cách thứ ba là mình tự tạo SH key đó. Mình generate cái dùng lệnh Keygen đó, mình tạo cái key đó, nó sẽ ra hai cái này ha. Rồi mình sẽ thêm cái public key vô máy VM đó, thông qua cái OS login. Lát nữa mình sẽ tìm hiểu đó. Rồi xong rồi sau đó mình có thể SH bằng cái này ha. Đó, chữ Y nè, đó y chang như những bài lab trước đó mình làm ha. Đó mình khai báo cái key chỗ này sau khi mình đã chép cái key đó lên cái máy ảo rồi đó. Rồi cách thứ 4 là mình dùng OS login nè. Rồi mình có thể sử dụng câu lệnh này để enable cái chức năng OS login lên ha. Đó, bằng true. Đó thì lúc này là Google nó sẽ chuyển qua ưu tiên sử dụng OS login. Đó. Rồi cái này là liên quan tới quyền ha. Thì có quyền này thì mình mới có thể sử dụng được cái dịch vụ đó. Đó. Rồi nếu mà mình muốn quay lại cách cũ thì mình tắt cái OS login này đi ha. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ tìm hiểu tới AIM ha. Đó. Cái này là nó cũng giống như bên Amazon. Khi nó liên quan tới mình tạo policy. Bên Amazon thì là nó liên quan tới policy và role. Đó. Thì Google nó sẽ có receivable, permission và role ha. Đó. Cách tạo user, cách tạo group, dán quyền, kiểm tra quyền. Rồi đó, mô hình của DCP receivable, role, permission. Đó. Đó, receivable là ví dụ như cái tài khoản của mình nè. Đó. Rồi mình có quyền trên cái tài nguyên về liên quan tới máy ảo ha. Đó, thì cái tài nguyên đó thì nó mình được làm gì đó, ví dụ mình được tạo máy ảo, mình được xóa máy ảo, mình được start stop. Còn ví dụ như mình giới hạn lại mình muốn cái receivable này nó chỉ được create thôi thì mình chỉ cấp cái create thôi, mình bỏ đi những cái này. Đó. Đó. Cái này là những cái bộ con của cái thằng này. Đó. Rồi receivable có thể là cái service account, tài khoản của mình, user, group hoặc là domain. Đó. Role là tập hợp nhiều permission. Đó. Có 3 loại role là role thứ nhất không nên dùng ha, đó là cái này. Role thứ hai Google tạo sẵn đây là được dùng nhiều nhất ha, cái này. Đó, hoặc là mình có thể tạo cái custom. Rồi role thứ ba là custom này, đó mình tự tạo ra. Permission là quyền nhỏ nhất. Đó. Đó, permission là cái này nè, đây là permission nè, đây là cái role. Đó. Cái role, còn này là permission nè. Đó. Rồi đó, permission là một cái chia nhỏ của role thôi. Đó. Mình tưởng tượng cái role là cái group là nhiều cái permission thôi. Đó, đơn giản vậy để cho dễ hiểu ha. Đó, thì bên AWS thì nó chỉ khác cái tên gọi thôi. Đó. Thì giờ cái policy nó sẽ tương tự là giống như cái role. Đó. Đó.
vậy thì nó tập hợp nhiều những cái quyền nhỏ bên trong. Ok, rồi bây giờ mình sẽ tìm hiểu ha. Mình sẽ vô menu IAM admin, rồi IAM admin, đó. Đó, nó có một cái tài khoản dev đây, mình là owner nè ha. Rồi mình chọn role đây. Rồi mình thử filter những cái permission trong cái role compute admin. Mình coi nó có cái role compute admin đó. Rồi trong cái role này nó có những permission gì ha, mình bấm vô mình xem thử. Đó, nó có 1082 cái permission cho cái role admin đó ha. Đó, ví dụ mình gán cái admin, cái compute admin đó cho một cái tài khoản nào đó, thì cái tài khoản đó nó có thể có những permission này ha, đóng permission. Đó. Ok. Rồi tại vì là mình đang sử dụng cái tài khoản Gmail cá nhân để mình làm lab, mình học, thành ra mình sẽ không có tạo được user giống như mình nói ban đầu ha. Mình không có tạo được group. Đó. Mình không có quản lý nhiều người dùng được ha. Mình chỉ có thể invite một cái Gmail khác, một tài khoản Gmail khác để họ login, để họ có quản lý cái gì đó ha. Đó, chứ mình không có thể nào mà tạo một cái user. Ví dụ như là mình sử dụng tổ chức đi, tổ chức đó mình có cái domain chung thì mình có thể tạo thêm user abc đó, rồi a cộng cái domain chung đó. Đó. Còn này mình xài cá nhân thì mình không có thể tạo được. Mình chỉ có thể là mời một cái account Gmail khác vô. Đó. Rồi tại cửa sổ đó, ví dụ mình mời họ vô thì mình sẽ rent cái access cho họ ha. Đó. Đó, mình mời họ vô. Đó, ví dụ đây tại cửa sổ IAM này. Đó, ví dụ vậy ha. Đó, bấm vô đây. Ví dụ mình mời ai đó ha, mình gõ cái địa chỉ email của người đó vô. Đó, rồi mình sẽ hỏi cho việc gì. Đó, ví dụ việc computer admin thì lúc đó họ sẽ quản trị được những cái máy VM ở trong cái dự án của mình ha. Đó, đại khái vậy. Đó. Rồi mấy bạn có thể làm thử cái này ha. Đó. Đó, mấy bạn có thể làm thử cái này. Rồi đó, đó có thể làm thử nha. Thì lúc đó là đối với cái role đối với cái role viewer thì đó, thì cái tài khoản mình chuyển một cái tài khoản kia thì mình sẽ không có tạo được máy ảo ha. Đó, ví dụ vậy. Rồi cái này mình tự làm được ha. Đó. Rồi coi như cái bài đầu tiên tìm hiểu những cái cơ bản của Google Cloud Platform đã xong ha. Rồi mấy bạn có thể tự làm cái phần này. Đó, ví dụ mình sẽ tạo thêm một cái tài khoản Gmail nữa. Đó. Rồi mình sẽ vào cái IAM này mình rent access, mình chọn tới cái email mình mới tạo để mình test những cái này ha. Đó. Ok, rồi hẹn các bạn ở bài lab kế tiếp.